Một chiến lược Forex vừa trải qua chuỗi thua, bạn có hai nỗi sợ trái ngược: bỏ nó quá sớm, ngay trước lúc nó hồi phục, hoặc cố chấp quá lâu, trong khi lợi thế thật sự đã biến mất. Cả hai quyết định đều có thể rất đắt. Vấn đề là đường vốn chỉ cho bạn biết tài khoản đang đi xuống, nó không nói nguyên nhân là xác suất bình thường, chênh lệch giá mua bán tăng, bạn thực thi sai, thị trường đổi trạng thái, hay chính chiến lược đã yếu đi. Một hình dạng, nhưng có nhiều nguyên nhân. Trong video này, chúng ta không tìm một con số thần kỳ kiểu mức sụt giảm vốn 10% thì dừng. Thay vào đó, bạn sẽ có một quy trình 4 lớp để biết cần tiếp tục, giảm rủi ro, tạm dừng triển khai hay mở lại nghiên cứu. Quy trình này không bảo đảm bạn luôn nhận ra đúng thời điểm một lợi thế biến mất, không phương pháp nào làm được điều đó. Mục tiêu thực tế hơn là giảm hai lỗi: hoảng loạn trước biến động bình thường và phớt lờ bằng chứng đang xấu dần. Mức sụt giảm vốn là khoảng cách từ đỉnh đường vốn trước đó xuống mức đường vốn hiện tại. Mức sụt giảm vốn lớn nhất là khoảng từ đỉnh tới đáy lớn nhất trong cửa sổ bạn đo. Nó là một thống kê của đường đi đã xảy ra, không phải trần lỗ cho tương lai. Trong video này, lợi thế là kỳ vọng dương sau chi phí, trong đúng cặp tiền, phiên, khung thời gian và điều kiện mà chiến lược được thiết kế để giao dịch. Sự suy yếu lợi thế là khi phân phối kết quả dòng dịch chuyển xấu đi một cách kéo dài. Muốn biết kết quả giao dịch thật có bất thường hay không, trước hết bạn phải biết bình thường của chiến lược trông như thế nào. Nếu mốc tham chiếu chỉ là một đường vốn đẹp hoặc một con số lợi nhuận năm, bạn chưa có đủ mốc để so sánh. Mốc tham chiếu đầu tiên là kỳ vọng theo R trên mỗi lệnh, sau chênh lệch giá mua bán, phí hoa hồng và trượt giá giả định. Đi cùng nó phải có tỷ lệ thắng, mức thắng trung bình, mức thua trung bình và tỷ lệ lời so với lỗ. Đừng chỉ lưu tỷ lệ thắng rồi bỏ quên kích thước thắng và thua. Mốc tham chiếu thứ hai là cả phân phối mức sụt giảm vốn, không chỉ mức sụt giảm vốn lớn nhất lịch sử. Bạn cần biết trong những cửa sổ cùng độ dài, mức sụt giảm vốn thường nằm ở đâu, phân vị 90 và 95 là bao nhiêu, cùng thời gian phục hồi thường gặp. Mốc tham chiếu thứ ba là chuỗi thua dài nhất và tổng R trong các cửa sổ như 30, 60 hoặc 100 lệnh. Một chuỗi 7 lệnh thua có thể hiếm với chiến lược này, nhưng lại hoàn toàn bình thường với chiến lược khác. Mốc tham chiếu thứ tư là bối cảnh, chiến lược theo xu hướng, hồi quy về trung bình và phá vỡ không phản ứng giống nhau trước thị trường đi ngang, biến động cao hoặc thanh khoản mỏng. Nếu trộn mọi trạng thái vào một đồi, bạn sẽ chẩn đoán sai nguyên nhân. Nhưng có một cảnh báo quan trọng, mốc tham chiếu kiểm thử quá khứ có thể đã quá lạc quan. Bạn càng thử nhiều bộ tham số rồi chọn bộ đẹp nhất, thiên lệch lựa chọn và quá khớp càng dễ làm kỳ vọng ban đầu phồng lên. Mốc tham chiếu cũng phải được kiểm chứng. Vì vậy hãy ưu tiên kết quả ngoài mẫu, kiểm thử cuốn chiếu, giao dịch giả lập hoặc kiểm thử tiếp diễn, đồng thời ghi rõ số cấu hình đã thử và chi phí. Mốc tham chiếu tốt không phải lời tiên tri, nó chỉ là mô hình tham chiếu tốt nhất bạn có, với giả định công khai. Trước khi giao dịch thật, hãy khóa 3 thứ: cửa sổ đánh giá, chỉ báo cảnh báo và hành động tương ứng. Nếu đợi tới lúc đang thua mới chọn cửa sổ, đổi chỉ số hoặc dịch ngưỡng, bạn sẽ vô thức chỉnh phép kiểm tra theo chính kết quả cần đánh giá. Hãy dùng một chiến lược giả định, xác suất thắng 48%, mỗi lệnh thắng dòng cộng 1,36R, mỗi lệnh thua dòng trừ 1,04R, kỳ vọng lý thuyết là cộng 0,112R mỗi lệnh. Ta mô phỏng 200.000 đường, mỗi đường 60 lệnh, với mã khởi tạo cố định và giả định các lệnh độc lập. Đây chỉ là ví dụ dạy cách suy nghĩ, không phải mô hình mặc định cho chiến lược thật của bạn. Trong mô hình đó, trung vị tổng R sau 60 lệnh là cộng 7,2R, nhưng phân vị 5% là âm 9,6R, còn phân vị 95 là cộng 21,6R. Biên kết quả rất rộng. Mức sụt giảm vốn lớn nhất ở phân vị 90 là khoảng 12,96R và ở phân vị 95 là khoảng 15,12R. Chuỗi thua dài nhất tại phân vị 95 là 9 lệnh liên tiếp. Xác suất kết thúc 60 lệnh ở mức âm 6R hoặc thấp hơn là khoảng 8,49%. Nghĩa là kết quả này đau, nhưng chưa cực hiếm ngay cả khi kỳ vọng của mô hình vẫn dương. Nếu tổng R rơi xuống âm 12R hoặc thấp hơn, xác suất trong mô hình chỉ khoảng 1,57%. Đây là tín hiệu mạnh hơn nhiều để điều tra, nhưng hiếm vẫn chưa đồng nghĩa lợi thế chắc chắn đã chết. Tại sao? Vì mô hình có thể sai, lệnh thật có thể phụ thuộc nhau, chi phí có thể đổi, thị trường có thể chuyển trạng thái thị trường, hoặc kiểm thử quá khứ ban đầu đã chọn chúng một cấu hình may mắn, con số chỉ định hướng câu hỏi tiếp theo, không tự trả lời nguyên nhân. Vì vậy, khi chiến lược rơi vào mức sụt giảm vốn, đừng nhảy thẳng tới kết luận, đi theo đúng 4 lớp, kiểm dữ liệu và thực thi, so với mốc tham chiếu, tách trạng thái thị trường, rồi mới xem bằng chứng dịch chuyển kéo dài của lợi thế. Lớp 1 nghe đơn giản, nhưng thường tiết kiệm nhiều nhất. Bạn có đang giao dịch đúng chiến lược đã kiểm tra không? Hãy đối chiếu mã tín hiệu, phiên bản quy tắc, cặp tiền, khung thời gian và khoảng thời gian hoạt động với mốc tham chiếu đã khóa. Kiểm từng tín hiệu, giao dịch thật có bỏ lỡ lệnh hợp lệ nào, vào thêm lệnh ngoài quy tắc nào, hay ghi nhận sai điểm vào và điểm thoát không. Chỉ cần vài lệnh bị bỏ hoặc thêm trong mẫu nhỏ cũng có thể làm kỳ vọng thay đổi đáng kể. Sau đó so giá khớp dự kiến với giá khớp thực tế, điểm vào chậm, điểm dừng lỗ bị trượt, điểm chốt lời khớp không đủ hoặc lệnh bị báo giá lại đều làm phân phối R khác kiểm thử quá khứ. Nếu không lưu hai mức giá, bạn sẽ không biết phần nào là tín hiệu, phần nào là thực thi. Tách riêng chênh lệch giá mua bán, phí hoa hồng và trượt giá theo cặp, phiên và điều kiện tin tức. Trong Forex, chi phí thanh khoản không cố định mãi, một lợi thế mỏng có thể biến mất sau chi phí dù logic và lệnh chưa đổi. Kiểm tiếp quy mô vị thế và hành vi, bạn có tăng rủi ro sau chuỗi thua, rơi điểm dừng lỗ, chốt non, bỏ lệnh vì sợ hoặc và lại để trả thù không. Khi quy tắc giao dịch thật khác quy tắc kiểm thử, mức sụt giảm vốn không còn là phép kiểm tra sạch của chiến lược. Đừng quên những thay đổi âm thầm, nguồn dữ liệu khác,
múi giờ lệch, giờ mùa hè, thông số sản phẩm đổi, hoặc nhà môi giới xử lý phiên thanh khoản mỏng khác trước. Các chi tiết này không hấp dẫn, nhưng chúng có thể tạo một sự suy yếu lợi thế giả. Cách làm thực tế là bảng đối chiếu từng giao dịch, tín hiệu dự kiến, lệnh thực tế, chênh lệch giá, chi phí, mức rủi ro theo R, vi phạm quy tắc và lý do bỏ lệnh. Sau đó cộng riêng phần hao hụt do thực thi thay vì trộn vào lãi lỗ tổng. Nếu phần lớn suy giảm được giải thích bởi thực thi, kết luận hiện tại là triển khai lệch, không phải lợi thế chết. Tạm dừng, sửa triển khai và kiểm thử tiếp diễn lại cùng quy tắc. Đừng vội tối ưu logic tín hiệu để che một lỗi vận hành. Danh sách kiểm tra lớp 1 gồm 6 mục, đúng phiên bản quy tắc, không thiếu hoặc thừa tín hiệu, giá khớp thực tế khớp giả định, chi phí nằm trong vùng dự kiến, quy mô vị thế đúng và không có can thiệp thủ công chưa ghi nhận. Nếu dữ liệu và thực thi sạch, chuyển sang lớp 2, thay vì hỏi tài khoản đang âm bao nhiêu, hãy hỏi kết quả hiện tại nằm ở đâu trong phân phối mà chính chiến lược từng tạo ra dưới những giả định tương đương. Bắt đầu bằng kỳ vọng cuốn chiếu trên cửa sổ đã định trước, hiển thị cả khoảng tham chiếu, không chỉ đường trung bình. Một điểm rơi dưới trung bình không đáng ngạc nhiên, nhiều cửa sổ liên tiếp vượt khỏi giải xấu mới đáng chú ý hơn. Tiếp theo phân rã kỳ vọng thành tỷ lệ thắng, mức thắng trung bình và mức thua trung bình. Nếu tỷ lệ thắng giảm nhưng mức thắng trung bình tăng, câu chuyện khác với trường hợp tỷ lệ thắng giữ nguyên mà mức thua trung bình phình ra vì điểm dừng lỗ hoặc trượt giá. Đặt mức sụt giảm vốn lớn nhất và chuỗi thua dài nhất vào phân vị của mốc tham chiếu. Phân vị cao là cờ cảnh báo, không phải bản án. Hãy xem nó đi cùng tổng R, tỷ lệ lời so với lỗ, chi phí và tần suất tín hiệu hay không. Theo dõi cả số tín hiệu và thời gian giữ lệnh. Chiến lược bỗng phát tín hiệu nhiều gấp đôi hoặc giữ lệnh lâu hơn rõ rệt có thể cho thấy cấu trúc đầu vào đã thay đổi trước khi đường vốn kịp phản ánh đầy đủ. Hãy nghĩ như bác sĩ đọc nhiều dấu hiệu, không như trọng tài nhìn một vạch đỏ. Mức sụt giảm vốn, kỳ vọng, tỷ lệ lời so với lỗ, tần suất và chi phí là những mảnh bằng chứng khác nhau. Chúng cùng chỉ một hướng mới tạo ra câu chuyện mạnh. Cẩn thận với việc kiểm tra mỗi ngày rồi dừng ở lần đầu thấy giá trị P nhỏ hoặc một đường vượt ngưỡng. Càng nhìn nhiều lần và thử nhiều chỉ số, xác suất báo động giả càng tăng. Lịch kiểm tra phải được khóa trước. Trong giai đoạn đánh giá, đóng băng quy tắc, nếu bạn đổi điểm dừng lỗ, lọc thêm phiên và điều chỉnh điểm vào sau mỗi tuần xấu, bạn đang tạo một chiến lược mới liên tục, khi đó không còn mốc tham chiếu ổn định để so sánh. Kết thúc lớp 2, một vượt ngưỡng đơn lẻ là màu vàng, nhiều chỉ số độc lập lệch xấu, lặp lại qua các cửa sổ đặt trước là màu cam. Nhưng trước khi gọi đó là sự suy yếu lợi thế, ta còn phải trả lời câu hỏi về trạng thái thị trường. Kỳ vọng tổng thể có thể giảm chỉ vì thị trường dành ít thời gian hơn cho điều kiện mà chiến lược làm tốt, đó là thay đổi cơ cấu trạng thái thị trường. Nó khác với việc chiến lược yếu đi ngay trong cùng loại điều kiện từng tạo ra lợi thế. Trạng thái thị trường phải được định nghĩa bằng biến quan sát trước, xu hướng hay đi ngang, độ biến động cao hay thấp, thanh khoản dày hay mỏng, phiên giao dịch hoặc khoảng cách tới tin quan trọng. Đừng định nghĩa trạng thái thị trường bằng việc lệnh vừa thắng hay thua. Hãy chia bảng theo dõi thành 2 tầng. Tầng 1 cho biết tỷ trọng thời gian của từng trạng thái thị trường. Tầng 2 cho biết kỳ vọng và chi phí trong chính trạng thái thị trường đó. Nhờ vậy, bạn thấy cơ cấu thị trường đổi hay hiệu suất bên trong từng ngăn đã đổi. Ví dụ, chiến lược phá vỡ có thể yếu tổng thể vì thị trường đi ngang nhiều hơn. Nếu khi độ biến động mở rộng, kết quả của nó vẫn gần mốc tham chiếu, lợi thế lõi chưa có bằng chứng suy yếu mạnh, nó chỉ ít gặp môi trường phù hợp hơn. Ngược lại, nếu phá vỡ vẫn được kích hoạt trong những pha độ biến động mở rộng như trước, thực thi sạch, nhưng tỷ lệ lời so với lỗ và đà tiếp diễn liên tục thấp hơn mốc tham chiếu, nghi ngờ sự suy yếu lợi thế mạnh hơn. So sánh phải là cùng điều kiện với cùng điều kiện. Tin lớn, phiên nghỉ lễ hoặc một cú sốc thanh khoản có thể tạo cụm lỗ bất thường nhưng ngắn. Đừng nhầm một sự kiện hiếm với thay đổi cấu trúc kéo dài. Hãy tách cửa sổ sự kiện và xem kết quả sau sự kiện có trở về mốc tham chiếu không. Hai câu hỏi của lớp 3 là: thị trường có ít xuất hiện trạng thái thị trường phù hợp hơn không? Và trong cùng trạng thái thị trường phù hợp, phân phối kết quả có lệch xấu kéo dài không? Câu thứ hai mới tiến gần hơn tới bằng chứng lợi thế suy yếu. Sau khi loại lỗi thực thi và tách trạng thái thị trường, lớp 4 theo dõi sự dịch chuyển theo thời gian. Mục tiêu không phải tìm một điểm gãy hoàn hảo, mà xem các sai lệch nhỏ có tích lũy nhất quán theo một hướng hay không. CUSUM là một cách cộng dồn phần chênh giữa kết quả mới và trung bình mốc tham chiếu. Khi chiến lược vẫn quanh mốc tham chiếu, đường cộng dồn dao động. Nếu trung bình dịch xuống nhỏ nhưng kéo dài, sai lệch sẽ tích tụ và dễ nhìn hơn một lệnh đơn lẻ. Nhưng CUSUM không có cài đặt dùng chung, ngưỡng nhẹ hơn phát hiện sớm hơn, đồng thời báo động giả nhiều hơn, ngưỡng chậm hơn ít ồn, nhưng có thể khiến bạn phản ứng muộn. Đây là đánh đổi phải quyết định trước. Kiểm định chuỗi có thể hỗ trợ xem chuỗi thắng thua có sự tạo cụm khác kỳ vọng ngẫu nhiên hay không. Tuy nhiên, một kiểm thử bị không đạt không cho biết nguyên nhân, và một kiểm thử đạt không bảo đảm lợi thế còn nguyên. Nó chỉ là thêm một mảnh bằng chứng. Bộ bằng chứng tốt nên có ít nhất 3 góc. Kết quả dòng lệch khỏi mốc tham chiếu, cấu phần như tỷ lệ lời so với lỗ hoặc tần suất tín hiệu cũng nổi, và sai lệch vẫn tồn tại trong cùng trạng thái thị trường. Thêm CUSUM hoặc kiểm định chuỗi như công cụ hỗ trợ, không làm nút phán quyết. Nếu chỉ đường vốn xấu nhưng thực thi lệch, hãy sửa thực thi. Nếu kết quả tổng thể xấu nhưng trong cùng trạng thái thị trường ổn, hãy xem lại phạm vi hoạt động. Nếu nhiều chỉ số cùng xấu trong cùng trạng thái thị trường và kéo dài qua cửa sổ đã khóa, bằng chứng sự suy yếu lợi thế mạnh lên rõ rệt. Ngay cả lúc đó, dùng ngôn ngữ chính xác, chiến lược có bằng chứng suy yếu đủ để tạm dừng và nghiên cứu lại, không phải đã chứng minh chất vĩnh viễn. Thị trường thay đổi, nhưng dữ liệu của chúng ta cũng luôn hữu hạn. Trạng thái xanh, thực thi đúng, các chỉ số còn trong mốc tham chiếu và trong cùng trạng thái thị trường chưa có dịch chuyển kéo dài. Hành động là tiếp tục đúng mức rủi ro đã định.
không tối ưu lại chỉ vì một tuần hoặc một cụm lệnh xấu. Trạng thái vàng, một hoặc vài chỉ số đã vượt ngưỡng nhưng cỡ mẫu và bằng chứng chưa đủ. Nếu kế hoạch giao dịch cho phép, giảm rủi ro, đóng băng quy tắc và thu thập thêm đúng cửa sổ, không tăng khối lượng để gỡ lại và không đổi kiểm thử giữa chừng. Trạng thái đỏ do triển khai, lệnh bị bỏ lỡ, trượt giá, chênh lệch giá mua bán, quy mô vị thế hoặc can thiệp thủ công giải thích phần lớn suy giảm. Tạm dừng giao dịch thật, sửa triển khai và kiểm thử tiếp diễn lại. Đây là lỗi hệ thống vận hành, chưa phải kết luận về logic tín hiệu. Trạng thái đỏ cần đánh giá lại lợi thế, thực thi sạch, nhiều chỉ số độc lập lệch xấu, kéo dài qua cửa sổ đã khóa và vẫn xấu trong cùng trạng thái thị trường. Tạm dừng chiến lược, mở nghiên cứu lại, đừng vá tham số trực tiếp trên mẫu giao dịch thật đang khiến bạn lo lắng. Quy trình 5 bước để lưu lại là khóa mốc tham chiếu, kiểm thực thi, so nhiều chỉ số, tách trạng thái thị trường, ra quyết định bằng ma trận xanh, vàng, đỏ. Mỗi bước phải có dữ liệu và hành động được viết trước, không dựa vào cảm giác sau chuỗi thua. Mức sụt giảm vốn là lý do để kiểm tra, không phải bằng chứng để hoảng loạn. Sự suy yếu lợi thế là kết luận tích lũy từ nhiều lớp dữ liệu, không phải tên mới của một chuỗi thua. Hãy áp dụng quy trình này vào chiến lược gần nhất, với rủi ro đủ nhỏ để sai mà vẫn còn cơ hội học. Nội dung chỉ nhằm mục đích giáo dục, không phải lời khuyên đầu tư cá nhân.